Bà Thảo Thâm chàng nắn tàu mừng nuôi <laughs> nồng và mừng ngọ là vàng chợ sơn đồng bạc giang kỳ lại bơ cả sắp đó song hào. Tàu cả biển tàu lòng tàu cả sam khớ ngạ cả tôi xác ân tuổi cả tông tưởng sạc cầm song hào cứ cả là vàng buồn chợ. Nó chặt tại chừng ilimo là vàng chợ bầm đáy sơn nắn đi bị hô ra lô bổn bà tay đồng tỏ chàng nắn bị thạ y dòa cả bất nội tỏ sòn hào cứ là cả là vàng chất lại mà thân này tôi răng ơn hạ chặt băng hô sắp song hào ở tận chuột mừng dạo dầu tầm tara ra thông cái giang nguôi nắn tỏ tầm tara ra thông cậu bắt gặp mừng tìm tùm bất nội tỏ bị ạ sơ hạt thầy tùm bên núi tua song hao này như hộ an mát do nắng chảy tua nắng bài thang chảy tận cân nắng tha cọ thôn nắng biển hồ an tha bản bờ tè con thà lạ bắt rau nhì bộ cần nội kim cào cảm tổng cả cạo cả trụ cả prunjava cả rô cọ

đi. Thì đến giờ này thì à, nói chung là cái phong trào à, tiếng hát dân tộc Hùng bây giờ thì nó cũng là cái trào lưu chung từ Lạng Sơn, Lục Ngạn rồi thì, à, sân động của chúng tôi thì bây giờ thì cũng Mọi người cũng biết là làn điệu sông hao là một làn điệu... Thôi sông hao ừ. nắn tha ra cảm tố ôm ta lý hệ hưu ta làm trái tiểu mắt sẵn nâng cho phần bạc ra